Xin chào quý vị các bạn, rất vui gặp lại quý vị các bạn trong video của PC Gaming. Xin giới thiệu các bạn, đây là chủ tịch đi build cái cây 21 củ để về livestream game. Xin giới thiệu chủ tịch tên gì nhỉ? Chủ tịch Tú. Tên Tú à? Thì cái cấu hình 21 củ của chủ tịch gồm những cái gì để giới thiệu cho anh em xem cái nhỉ? Chip là chip gì đây? Ryzen 5 2006. Ryzen 5 2006 này, rồi sử dụng bên gì? B350 Tomahawk. Úi giời. Làm cái bom tên lửa đây anh em nhá. Đấy là main rồi, bây giờ còn gì nữa nhỉ? Tiếp theo là cảm màn hình đi. Cảm màn hình là một trong những cái quyết định rất là nhiều dung cho cái này trước đi. Giấu cái hình à? Nguồn thì sử dụng một cái nguồn VX Bluetooth 600W. Cái này cũng mới anh em nhá. Bây giờ đến SD, sử dụng một cái thẻ SD King Max. King Max đây anh em. King Max là VMe này, 120GB nhá. RAM 16. RAM thì sử dụng RAM của Kingston Hyper 16GB mới nhá. Bớt 3200 anh em nhá. RGB luôn. Bớt 3200 và có LED RGB, tí nữa anh em chúng ta xem LED xem nó như nào. Ổ cứng nồi đồng cối lá, hàm 200GB. Ổ cứng đời Tống. Seagate đời Tống. Tiếp theo là một thành phần rất quan trọng ảnh hưởng nhiều đến hiệu năng của cái PC. Không, cái này không. cái vỏ cây thì thôi nó cùi quá, chúng ta sẽ bỏ qua, chúng ta đến với một nhân vật quan trọng hơn. Không có cái này không lắp được nhá. Đến một nhân vật quan trọng hơn, đó chính là chiếc VGA. VGA là VGA gì anh em? Hay là để hơi ngược rồi, quay lại đây. VGA là một con 1070 Ti Amor mới rất là đẹp, chưa ai dùng. Đây là chủ tịch lần đầu tiên được phá trình. Thì chủ tịch sẽ lắp luôn cho anh em xem anh em nhá. Giờ chúng ta sẽ chuyển sang môn lắp ráp. Chủ tịch sẽ tự tay lắp ráp anh em ạ. Chủ tịch tay mà cho nó gọi là chủ tịch mà kiểu tiết tiền thế nào ấy, toàn tự tay lắp, không chịu thuê người lắp gì cả. Đây anh em ạ, main Tomahawk của MSI B450 khá là đẹp. Trông mấy cái này giống như kiểu của giáp xe tăng ấy. Armen. Cái gì ở cái cổng sao được mạ vàng này anh em này. Đó. 4 khe RAM nhá, có cả LVME2 đây. Tí chúng ta sẽ lắp LVME vào đấy. Thôi, CPU trước nhá. CPU đi. Gọi là đây. Đấy, CPU nó có một cái CPU AMD à, nó sẽ có một cái đánh dấu ở chỗ này này. Đây cái chân khuyết ở đây anh em nhá. Chúng ta sẽ lắp vào cái chỗ đánh dấu ở ngay trên CPU ở đây này. Cho các bạn nhìn rõ ở đây đây. Đây cái chỗ đánh dấu ở ngay trên đây socket này. Đấy, chân socket có một cái đánh dấu ở đây này. Chúng ta sẽ lắp vào chiều này anh em nhá, và cái đầu đánh dấu vàng ở trên bên này. Đó. Đấy, đặt vào. Em tự đặt đi. Thôi anh đặt luôn đi. Đặt đi. Xong chưa? Chưa, nó phải xuống hết. Đấy, mình phải lay được. Đấy, đặt lại đi xem nào. Đặt đi cho quen, tí về tự đặt. Chủ tịch tự đặt đi chứ. Cứ đặt xuống thôi. Đấy, xong rồi lay một tí. Đấy, vừa khít chưa? Rồi. Đóng xuống. Đóng cái này xuống. Xịt. Rồi, bây giờ lắp quạt tản nhiệt. Quạt đâu? Chưa dùng. Quạt mới led. Đó. Quạt stock của AMD. Quạt này không có led anh em. Quạt này không có led anh em. Đấy, chúng ta sẽ lắp vào đây. Tháo cái này ra. Hai con ốc vào ra anh em nhá. Quạt đây anh em nhá, có sẵn keo tản nhiệt ở dưới rồi này. Mình có thể đổ cái keo khác được không? Không, keo này keo zin, mình đổ keo khác làm gì? Phải keo không zin thì mới đổ chứ. Đấy. Đây, quay chiều nào cho nó lên nhỉ? Có thể để cho em lắp được không? Được, đây anh đang quay xem là cái chiều ở đấy. Đây đúng rồi. Đúng vừa ốc vào được. Đúng rồi. Chưa? Cái cân chứ, đây mà, như này mà. Đây à. Đấy, rồi. Chuẩn chưa? Vặn đi. Vặn nhá. Vặn chéo nhá, vặn tới tay thôi, không được vặn chặt. Vặn mỗi bên một tí. Vặn nhá. Vặn đi. Vặn mấy cái thôi. Xong sang đây vặn mấy cái. Đây cặp RAM LED anh em nhé, RAM của Kingston hòng Hyper này. Đấy, cặp RAM rất là đẹp, có LED đây là LED này, không thua gì Green LED RGB đây các bạn này. Đấy, cầm khá là nặng và đầm tay đấy. 8 nắp thôi, nắp vào cái nào nhỉ? Nắp chân này và chân 2 và chân 4. Con
VGA chát chúa nhất của bộ cây. Linh kiện chát chúa nhất của bộ cây. Em mở bên này cho dễ này, bên này mở rồi. Mở đi. Rút ra. Anh em cùng unbox em này nhá. Ngược. Đây không có gì anh em ạ. Đây. Có cái logo hình chữ MSI ở đây. Trong này có gì không? Mở xem nào. Không mở cái này trước đi. Ui, chả có gì anh em ạ. Lừa hàng rồi. Hộp rất là to, không có gì. Nhân vật chính của chúng ta đây anh em nhá. Đấy, mời chủ tịch mở lên cho anh em xem cái. Xem ngoại hình của em nó như đây nào. có một cái thư cảm ơn. Xem cái thư cảm ơn trước nhá. Đây, nhân vật chính của chúng ta đây. MSI Amor 1070Ti. Có một HDMI, một HDMI, 2 HDMI, DisplayPort 2 này, một DVI này. Quay sau. Đằng sau này không có backplate các anh em nhá. Mới nhá, mới mua nhá. Hàng mới mua 25 tháng 2 này, 2019 mới đẹp. Trị giá gần chục củ con cạc này. Đấy. Mới nhưng mà rất khét nha. Đó, có cả hãng còn siêu quạt. Bây giờ chúng ta sẽ mời chủ tịch bóc cái siêu quạt ra xem nào. Đấy, công nghệ độc quyền của MSI. Mới như này thì không có gì phải nói nữa rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chỉ chờ xem hiệu năng của em nó như nào thôi, đúng không anh em? Nói chung là thiết kế thì cũng khá là truyền thống với hai quạt khá là lớn. Rồi bây giờ mời chủ tịch lắp vào cây. Alo, thì anh em nhé, mình với bạn đã hì hụi lắp đặt và cài đặt rồi, lâu quá. Chúng ta sẽ chỉ test qua một cái game thôi. Và trước tiên là phải bật lên để xem em nó có đẹp không nhá. Bật đi vào chủ tịch đây. Đó, có một cái giả led đỏ đằng sau anh em ạ. Còn chưa có thêm led nào cả. Chắc là phải chờ lên. Lên chưa? Đấy, bắt đầu lên cái thì bắt đầu có hai thanh led RGB của RAM anh em nhé. Đây mình để gần cho anh em xem này. Đấy, led RAM rất là đẹp. Và cái vỏ cây này, vỏ cây của chúng ta cũng có led RGB nhé. Đấy, xích mang test led RGB rất là đẹp. Bây giờ 3 giây. Khởi động nhanh đi. Chưa kịp giới thiệu xong đã khởi động xong rồi. Bây giờ bọn mình sẽ test qua game để cho anh em xem cái cấu hình này nó chơi game như nào nhá. Chờ một chút. Zoom. Anh đi hai tay đi cho nó. Đây. CPU là Ryzen 5 2006 anh em nhá. 6 nhân 12 luồng. Đây 6 x 12 luồng. Main. B450 Tomahawk MSI anh em nhá. RAM là 8GB à. RAM 16GB, bớt 3200 nhá, nhận đủ rồi nhá. Graphic kìa. Rồi, cạc nhá. Graphic cạc đấy. Con MSI 1070, RAM 8GB. Ok. Giờ chúng ta sẽ sang BOVG. tắt đi nhá. Tắt thôi. Bật cái kia đi cho anh. Tí vậy. Vào ác đã. Rồi nhanh. Đó nha, chúng ta đã đến với BOVG trên cấu hình của chủ tịch Tú 21 củ. Có 21 cổ mà. 21 củ thôi, để xem mà với max setting thì cấu hình này sẽ chạy có chất không anh em nhé. 1070 Ti và Ryzen 5 2006. Không, tí còn cho xem cấu hình luôn. Cho xem phân giải. Nhát nữa nhảy xuống thì xem, nhớ trốn đi. Chết sớm. Đấy, không xem đủ setting. Thằng chó kìa. Ôi, đồng thế. Gì mà đông, chúng nó ở bên kia mà. Thằng này à? Có một thằng ở đây thôi. Dù xa thế cô. Dù vẫn gọi mà chúng ta đang test trên wifi anh em nhá. Cho xem setting không lại chết. Rồi quên nhỉ. 10 Ultra Ultra setting. Ultra hết nhá. Vàng thôi. Chiến đi. Mở trên chết trăm máy chết rồi, vào chết rồi. 21 củ là mới hoàn toàn anh em nhá, không có gì cũ cả. Có cái vỏ cây cũ thôi. 21 củ là mới 100% tất cả các thứ. Đéo nghe tiếng chân gì. Có loa đâu, có tai nghe rồi nghe tiếng chân. Bắn thế này nó mới đẳng cấp, không cần phải tai nghe. Chỉ 65 hay là 60 hay 75. Cước.
Ôi giời, một kill kinh kinh kinh. quên không chuyển chế độ Chưa chuyển chế độ bắn mà được một kill là ghê rồi. Hốt xác. chưa chuyển chế độ. Đấy, ra phải bắn như kiểu thế để anh em nữa kêu gì anh bắn gà quá, các anh em cứ kêu. Nói chung là cấu hình này Nó chim được, chơi được. stream thoải mái, chơi thì không có gì phải nghĩ rồi. Lên mạng có ông Mà gõ thì mà cái cấu hình này thì phải chơi thì khoảng chục năm nữa. bắp bắn khi nào bắp gì sập vẫn còn chơi được. Giống kiểu đột kích sập ấy. Vì sao? Đấy, Tiếng mình cái mình à. Nó đã bảo nó mà. Mày nhá. Đúng thằng vừa lấy. mình chưa chuyển auto luôn. Nó mà thôi trốn đây, Mày bơm mày- máu này, ăn mút đồ ấy sao lại Mày đấy là chưa chuyển auto ấy nhá. Mày đã bắn Scope kìa, khói khiếp kìa, núp nhanh, đứng lên núp với phang cho bây giờ đạn 7 kìa. Top 40. CPU vẫn trung bình khoảng 30%, FPS khoảng 100. Nhiệt độ mát mẻ, nhiệt độ chưa đến 70 độ, cả CPU Ở đấy cả. địt mẹ thằng chó đó. Ôi ôi Bình tĩnh. con mẹ thằng chó này. Xong. Ôi nó cùng chết với nhau. Thôi được rồi, test thì là quá ghê rồi, chúng ta là top 15 rồi anh em ạ. Đấy nha, anh em nhìn lại con Cebu 21 của chủ tịch Tú luôn nhỉ. Chào anh em một cái nhỉ. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video clip sau.